Chào thầy và các bạn. Hôm nay em sẽ thay mặt các bạn nhóm 15 để báo cáo về đề tài Audio Equalizer. Về đề tài này thì nhóm em sử dụng các bộ lọc FBR và viết trên MATLAB. Đây chính là giao diện của bộ Audio Equalizer của nhóm em. Về có giới thiệu thì mục đích của đề tài là thay đổi các giải tần số để có thể thay đổi các bản nhạc đầu vào. Em sẽ giới thiệu qua về phần giao diện của nhóm. Phần giao diện thì gồm 5 phần. Phần thứ nhất là phần panel. Phần này là phần đưa thông tin và đưa file nhạc vào. Phần thứ hai là phần equalizer. Phần này là phần chỉnh các giải tần số từ 0 đến 15 kHz. Phần thứ ba là phần preset, chứa các giải tần số có sẵn cho từng các loại nhạc như là pop, rock và texture party. Phần setting thì gồm có play, pause, resume, stop and volume. Phần thứ năm chính là phần Asset. Phần này thì hiển thị tần số gốc cơ bản của nhạc đầu vào. Đây là phần tần số cơ bản và đây là tần số sau khi lọc. Trên guide thì còn có tên đồ án, tên môn học, giáo viên hướng dẫn, tên đồ tài và nhóm thực hiện. Trên sẽ demo, đầu tiên sẽ chọn một file âm thanh. Sau đó em sẽ chọn loại nhạc, em sẽ chọn nhạc là party. Sau đó ấn play. Fall in love too easily. I fall in love too fast. I fall in love too terribly hard for love to ever last. Trong chương trình thì em thể thay đổi các thể loại nhạc khác nhau và resume lại. I fall in love too easily. I fall in love too fast. I fall in love too terribly hard. Cảm ơn thầy và các bạn đã lắng nghe. Đây là phần trình bày về Audio Equalizer của nhóm 15 chúng em. Cảm ơn.